Chào mừng tất cả mọi người lại quay trở lại với kênh của Thiện Hello. Và ngày hôm nay thì chúng ta tiếp tục kiến tạo cuộc sống thịnh vượng với 5 nguyên tắc của nhà đầu tư tài ba Warren Buffett. Có lẽ ai cũng biết phải không ạ? Người được mệnh danh là nhà tiên tri xứ Omaha. Và 5 nguyên tắc đó là gì? Chúng ta hãy vào nguyên tắc số 1. Với phương pháp đầu tiên, Warren Buffett chia sẻ rằng hãy tái đầu tư các cái khoản lợi nhuận thu về từ việc đầu tư và bắt đầu đầu tư bằng các khoản tiền tiết kiệm. Tránh các khoản vay dài hạn và định kỳ, bởi vì đó chính là những cái nguồn gốc của cái sự nợ nần và rủi ro. Đó, chúng ta hãy bắt đầu đầu tư bằng những cái nguồn tiền nhỏ nhất có thể. Cách đây rất là nhiều năm về trước thì Warren Buffett lúc đấy còn rất là nhỏ, thì hồi đấy Warren Buffett ông ấy đã bắt đầu đầu tư bằng cái khoản tiền 100 đô của mình. Ông ấy đã bắt đầu biết tiết kiệm và đầu tư từ các cái khoản tiền nhỏ nhất của mình để cho cái nguồn tiền tiết kiệm đó sinh sôi nảy nở. Và để được như ngày hôm nay thì Warren Buffett vẫn luôn áp dụng cái phương pháp này. Ông ấy hạn chế các cái khoản tiền chi tiêu và phần lớn sẽ dành các cái khoản tiền đó để tái đầu tư và tái đầu tư cho các cái khoản đầu tư của mình. Và phần lớn ông ấy sẽ không vay vốn, đa phần là sẽ dùng cái nguồn tiền do mà mình tiết kiệm ra. Đó chính là phương pháp đầu tiên trong số 5 phương pháp quan trọng nhất của vị tỷ phú này. Với cái phương pháp thứ hai này thì Warren Buffett chia sẻ rằng sau những cái lần thất bại, sai lầm của mình thì Warren Buffett đã rút ra được một cái bài học. Đó là hãy lựa chọn những cái người bạn, những cái người đồng hành, cộng sự, những cái người đối tác mà chúng ta thực sự tin tưởng, và chúng ta nghĩ rằng đó là những cái người mà chúng ta có thể làm việc đến hết cuộc đời này. Thì đó là cái phương pháp mà Warren Buffett đã chia sẻ và ông ấy cũng đã áp dụng cho đến ngày hôm nay. Warren Buffett đều làm việc với những cái người mà ông ấy yêu quý, ngưỡng mộ. Đó là cái lý do tại sao mà ông ấy thường xuất hiện cùng với Bill Gates và rất là nhiều các vị tỷ phú khác. Chúng ta thường có một cái câu nói rằng giàu vì bạn, sang vì vợ, hay là gần mực thì đen, vần đèn thì sáng. Đó đều là những cái nguyên tắc mà bất di bất dịch của những cái người mà giàu có, của những cái người mà thành công. Thì cũng không thể lý giải được rằng tại sao, bởi vì đó phần lớn chúng ta đều sẽ dành cái thời gian mà đầu tư, hay là dành thời gian cho những cái người mà xứng đáng. Đó là những cái người bạn, những cái người đối tác của chúng ta. Đó là cái bí mật thứ hai trong số những 5 danh sách những cái bí mật mà Warren Buffett chia sẻ. Ở bí mật thứ ba, Warren Buffett, vị tỷ phú này chia sẻ rằng hãy tập trung vào những cái điều quan trọng. Trong số những cái câu chuyện về Warren Buffett thì mình có nghe được một câu chuyện rằng trong cuộc trò chuyện của mình với phi công của mình, thì Warren Buffett chia sẻ với người phi công kia rằng để thành công, anh hãy viết ra 25 điều quan trọng nhất trong số những cái điều mà 25 điều quan trọng nhất mà anh muốn hoàn thành trong cái sự nghiệp của mình. Sau đó hãy chọn ra 5 phương pháp, 5 cái lựa chọn. Hãy chọn ra 5 cái lựa chọn mà anh nghĩ đó là những cái điều mà cấp thiết và cần thiết nhất trong số 25 lựa chọn. Và tiếp theo đó là lọc và gạch đi 20 cái lựa chọn kia và giữ lại 5 lựa chọn đầu tiên đó và tập trung vào 5 lựa chọn đó, thì nhất định anh sẽ thành công. Và đó là cái câu chuyện mà có lẽ là đi vào huyền thoại, thì rất là đúng, bởi vì phần lớn chúng ta đều, những cái người mà chưa thực sự thành công hoặc chưa thành công, thì chúng ta đều không tập trung vào một cái điều gì đó nhất định. Chúng ta đều dễ bị những cái việc mà không quan trọng nó gây ảnh hưởng đến những cái điều quan trọng. Chính vì vậy mà những cái điều mà chúng ta nghĩ rằng nó cần thiết mà chúng ta lại không tập trung nó, mà chúng ta dễ bị để ý đến những cái điều mà không quan trọng. Đó là cái lý do mà tại sao mà Warren Buffett chia sẻ rằng hãy tập trung vào những cái điều quan trọng. Trong số đó thì
Với cái phương pháp này thì Warren Buffett cũng áp dụng trong việc cái đầu tư của mình. Bởi vì trong số những cái khoản đầu tư lớn nhất của mình thì ông ấy có 5 khoản đầu tư dài hạn và lớn nhất, đa phần là trên 20 năm. Đó là cái lý do tại sao mà ông ấy chia sẻ rằng hãy tập trung vào những cái điều quan trọng nhất, và tối giản cái cuộc sống. Chúng ta đều biết rằng Warren Buffett là vị tỷ phú hiện nay đang xếp vị trí thứ tư trong số 400 vị người giàu nhất thế giới được tạp chí Forbes công bố. Thì ông ấy hoàn toàn có thể mua bất kỳ thứ gì mà ở bất kỳ đâu mà ông ấy muốn. Tuy nhiên rằng mọi người sẽ rất ngạc nhiên khi biết rằng mỗi một năm Warren Buffett chỉ bỏ ra 100.000 đô la để chi tiêu cho cái cuộc sống của ông ấy. Thì đây chính là lý do mà tại sao ông ấy tối giản cái cuộc sống của ông ấy lại và tập trung vào những cái điều mà ông cho là quan trọng, nhất là công việc đầu tư của mình. Ở cái bí quyết thứ ba này thì Warren Buffett chia sẻ rằng hãy không ngừng đầu tư vào bản thân, tiếp thu những cái kiến thức mới và nâng cao cái kỹ năng của bản thân lên. Đó là lý do tại sao mà ông ấy dành đến 80% thời gian của mình hàng ngày để dành cho việc nghiên cứu và đọc sách. Văn phòng của ông ấy thì không có điều gì khác ngoài sách. Đó chính là lý do mà ông ấy chia sẻ rằng điều cái thứ ba mà quan trọng nhất của ông ấy đó là dành thời gian để nâng cao kỹ năng, nâng cao cái kiến thức và tiếp thu những cái kiến thức và cập nhật những cái kiến thức mới nhất. Đó là những cái điều mà có lẽ bất kỳ vị tỷ phú nào đều chia sẻ. Như Bill Gates cũng chia sẻ cho chúng ta rằng hãy dành thời gian để đọc những cuốn sách, bởi vì đó đều là những cái nguồn tài nguyên vô hạn. Warren Buffett cũng vậy, ông ấy đã dành thời gian rất nhiều để cho cái việc đầu tư nó phù hợp với cái nguyên tắc 20-80. Đó là 80% thời gian sẽ được 80% giá trị sẽ được tạo ra bởi 20%. Tuy nhiên là trong đó thì ông ấy đã dành ra đến 80% thời gian mỗi ngày để ông ấy nâng cao kỹ năng và học hỏi. Đó, một cái vị tỷ phú mà xếp vào top đầu của thế giới về việc đầu tư như vậy mà ông ấy vẫn không ngừng hàng ngày học hỏi và trau dồi nâng cao cái kỹ năng của bản thân lên. Đó chính là cái lý do thứ ba mà ông ấy trở lên giàu có như ngày hôm nay. Và điều cuối cùng trong số những cái điều mà quan trọng nhất để kiến tạo lên một cái vị tỷ phú giàu có như ngày hôm nay, như là Warren Buffett, thì ông ấy chia sẻ rằng cái điều cuối cùng này đó là bảng điểm nội tâm. Trong số những cái điều đó thì đây là một cái điều khá là đặc biệt. Bảng điểm nội tâm đó là cái điều mà Warren Buffett chia sẻ. Ông ấy chia sẻ rằng chúng ta hãy đi theo những cái lựa chọn phù hợp với những cái giá trị mà cốt lõi và niềm tin của chính bản thân chúng ta tạo ra, mà tránh đi theo những cái quan niệm khác mà người ta đưa ra. Cái điều này thì nó lại đi theo trái ngược với cái quan điểm mà sống dựa trên cái sự đánh giá của người khác, của xã hội, thành công bằng sự đánh giá của người khác. Đây là một cái điều vô cùng đặc biệt. Đa phần những cái vị tỷ phú hay những người mà giàu có hiện nay thì họ đều có một cái mong muốn rằng được xã hội công nhận, được mọi người đều biết đến cái sự giàu có xa hoa của mình. Tuy nhiên với Warren Buffett thì ông ấy chia sẻ ra cái điều thứ 5 này để cho thấy rằng đối với ông ấy thì cái quan điểm của xã hội đều không có cái giá trị gì đối với ông ấy cả. Bởi vì với Warren Buffett thì ông ấy đều áp dụng những cái phương pháp đầu tư cũng như các cái phương pháp mà sống mà gần như là không theo những cái quan điểm nào của xã hội cả, mà ông ấy đều có một cái quan niệm sống rất là giản dị, rất là khép kín, chỉ lựa chọn những cái điều tốt nhất cho bản thân, và ông ấy lựa chọn rất là khắt khe trong các cái khoản việc đầu tư của mình. Thì đây cũng là cái phương pháp thứ 5, đó là đừng đi theo những cái trào lưu, những cái mà xã hội công nhận, xã hội đi theo, mà ông ấy tạo ra những cái con đường riêng của mình. Trong đó là
có cái bảng điểm nội tâm, lựa chọn những cái mà nó phù hợp với cái giá trị sống, giá trị cốt lõi và niềm tin của chính bản thân ông ấy tạo ra. Và dĩ nhiên nó phải phù hợp với đạo đức xã hội, hoặc là nó phải đúng trong một cái khái niệm về đạo đức nào đó. Đó là tất cả những cái điều mà chia sẻ, một trong 5 những cái điều quan trọng nhất của vị tỷ phú này chia sẻ thì mình đã đọc và nghiên cứu đúc rút ra. Thì đây là những cái điều vô cùng đúng đắn, và mình nghĩ rằng chính những cái điều này mà kiến tạo lên một vị tỷ phú mà có lẽ là rất hiếm có trong kỷ nguyên, trong cái thời đại này. Và hiện nay thì như mình được biết thì cái nguồn đầu tư, những cái giá trị cổ phiếu của ông ấy đã bị giảm rất là nhiều. Tuy nhiên thì với 73.000 tỷ đô la thì thực sự với 73 tỷ đô la, xin lỗi, không phải là 73.000 mà 73 tỷ đô la của mình, thì ông ấy cũng vẫn đứng thứ tư trong cái khoản 400 người giàu nhất thế giới được tạp chí Forbes công nhận. Thì mình nghĩ rằng đối với chúng ta thì chỉ cần học được một vài điều trong 5 cái điều này thì chúng ta cũng đã thành công rồi. Và đối với cá nhân của mình thì thành công thực ra là nó không nhất thiết chúng ta phải có nhà lầu xe hơi hay là công danh, mà chúng ta thành công đối với mình, đối với cá nhân và quan điểm của mình, thành công nó có ở rất nhiều mặt. Thành công ở gia đình, thành công khi mà chúng ta có được một người vợ tốt, hay thành công có một cái sự nghiệp, hay thành công có một cái người bạn tri kỷ và tốt mà chúng ta có thể kết bạn đến hết cuộc đời này. Thì đó là rất là nhiều các cái khái niệm thành công khác nhau. Tuy nhiên rằng thành công ở đây là khi mà chúng ta biết đó là đủ, đó là phù hợp với chính bản thân mình. Thành công ở đây là cái sự đúc kết, là cái sự học hỏi dần dần. Khi mà chúng ta đạt đến một cái giới hạn nào đó giống như vị tỷ phú này, thì chúng ta sẽ nhận ra rằng thành công nó rất là đơn giản. Nó là khi mà chúng ta cảm thấy rằng chúng ta biết, chúng ta cảm thấy đó là đủ, thì khi ấy là các bạn sẽ nhận thấy rằng mình cũng đã thành công. Đó là những cái điều mà chia sẻ của ngày hôm nay. Thì cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe. Hãy like và share cũng như là đăng ký kênh nếu như thấy video này ý nghĩa. Hãy comment về cái ý kiến của mình về những cái 5 cái điều thành công này mà vị tỷ phú chia sẻ. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại ở video ngày mai. Xin chào.